Hello anh em, hôm nay mình xin giới thiệu với anh em một mẫu giá đỡ điện thoại gắn xe máy M286 kẹp dạng bạch tuộc giữ cho điện thoại cực kỳ chắc chắn, gắn và tháo điện thoại ra rất là nhanh và tiện lợi. Bộ giá đỡ có bộ giảm sóc khi chạy xe ngoài đường hay ổ gà. Giá đỡ điện thoại này có bộ giảm sóc nên khi chạy qua ổ gà hay đường gồ ghề, điện thoại vẫn êm và không rung lắc mạnh. Đặc biệt có máy che nắng, nhìn bản đồ rõ hơn, khi đi trưa nắng gắt cũng không bị lóa màn hình. Xoay 360 độ tùy chỉnh ngăn dọc theo góc nhìn rất là tiện lợi. Anh em nào đang chạy xe công nghệ shipper hay đi phượt, đầu tư ngay một cái M286 này là quá ok luôn. Ok, nếu các bạn ưng ý cái sản phẩm này thì các bạn có thể gọi điện đến số hotline hiển thị trên màn hình hoặc là bấm vào đường link mình để bên dưới. Shop sẽ giao hàng tận nơi trên toàn quốc. Nhưng mà chói quá, đi xe mà nắng nó chói quá thì mình ngửa xuống xíu, ngửa lên xíu là nó gì hả? đúng rồi, nó ngửa theo cái trục ba tròn á, trụ á. Đó, cứng lại thành siết cái kia lại luôn. Rồi.